Chúng tôi bước vào nhà và thấy một người đang nằm trên ghế dài. Anh ấy có một làn da nhợt nhạt và mái tóc đỏ rối bời. Anh ấy có hàng mi cong vút và đang mặc đồng phục. Có vẻ như anh ta mặc đồng phục không đúng quy định vì cà vạt được đeo một cách rất bê bối. Nhìn cái cà vạt làm tôi muốn bật cười nhưng tôi đã kiềm chế. Y tiến lại gần và nói, xin lỗi. Cô nói và đưa tay lay nhẹ để đánh thức anh. Anh lạnh quá, sau đó Y tựa đầu vào ngực anh để tìm nhịp tim. Cô ấy nhìn tôi với vẻ mặt hoảng hốt nhưng tôi không phản ứng gì. Không có nhịp đập, sau đó Y lấy điện thoại ra để gọi xe cấp cứu. Y, đợi đã. Chúng ta nên kiểm tra mạch đập. Tôi vừa dứt lời, anh chàng ngồi trên ghế tỉnh dậy và chộp lấy điện thoại của cô. Nhà ngươi ồn ào quá, đây không phải nhà của ngươi, câm miệng đi. Anh nói với vẻ bực tức. Xin lỗi thưa ngài, chúng tôi sai rồi, hãy để chúng tôi rời đi, tôi nói và kéo Y về phía cửa. Nhưng một anh chàng đeo kính xuất hiện trước mặt chúng tôi. Anh ta toát ra một luồng sát khí đáng sợ. Tôi định lắp bắp điều gì đó trước khi lấy lại bình tĩnh. Thưa ngài, tôi là Shizuo Komoji và đây là em gái tôi Yui Komoji, tôi tự giới thiệu và cúi chào. Yui cũng cúi chào theo. Khi ngước lên, tôi bắt gặp ánh mắt đỏ của anh ấy. Chúng tôi được thông báo rằng sẽ đến sống ở đây, tôi nói. Phớt lờ sự thật là tôi đã nói với chàng trai tóc đỏ chúng tôi đã vào nhầm nhà. Tôi chưa nghe gì về chuyện này. Azato, giải thích đi. Anh ấy nói và nhìn về phía chàng trai tóc đỏ ngồi trên ghế. Gì cơ? Sao tôi biết được? Anh chưa nói gì với tôi về cô hai lưng này. Azato vừa nói vừa nhìn về phía Yui. Cái gì? Anh đang nói tôi à? Yui ông ngực nói. Còn ai vào đây nữa? Ở đây chỉ có một cô gái là cô thôi. Đồ ngốc. Tôi cố nhịn cười. Yui thì cau mày nhìn tôi. Một người quản gia xuất hiện và xách hành lý của hai chúng tôi. Xin hãy kiểm tra hành lý. Hai người hãy đi lối này. Chúng tôi theo sau anh ta và bước vào nơi giống phòng khách. Yui ngồi xuống chiếc ghế màu xanh lam, gần như thốt lên họ giàu quá. Theo thói quen, tôi quan sát kỹ xung quanh. Tôi bắt gặp chàng trai tóc đỏ khác đội mũ phớt. Anh ta bước ra ngoài, tựa người vào lan can tầng 2. Gì thế này? Tôi ngửi thấy mùi của hai cô gái loài người dễ thương. Anh ấy nói, liếc nhìn xuống chúng tôi. Chết tiệt, làm sao anh ta biết được tôi là nữ? Tôi bắt đầu lo lắng và tránh ánh mắt của anh ta. Rồi đột nhiên, anh ta xuất hiện phía sau tôi và giật bộ tóc giả ra khỏi đầu tôi. Làm sao anh ta biết được? Vì tôi đã hóa trang quá hoàn hảo. Tóc của tôi xòa ra khi bị tháo tóc giả, tôi chỉ biết cười trừ. Ta biết cô là con gái rồi, Azato chỉ vào tôi. Hãy để tôi giải thích, tôi giơ tay lên. Không cần giải thích, hãy cho chúng tôi biết tên thật của cô, anh chàng đeo kính nói với vẻ mặt cau có. Tôi là Jinny-chan, rất vui được gặp mọi người, tôi cúi đầu và nói ngắn gọn. Xin chào Jinny-chan, một giọng nói thì thầm vào tai tôi quay đầu lại thì thấy chàng trai tóc màu tím. Anh ta nhìn tôi và cười tè tét một cách rùng rợn, cách anh ta nhìn tôi như thể anh ta đang nhìn chằm chằm vào tâm hồn tôi. Tôi trừng mắt nhìn lại, anh vừa liếm mũi tôi đấy à? Tôi vừa nói vừa lau mũi, anh ấy chỉ cười khúc khích và dịch chuyển ra xa. Chờ đã, dịch chuyển tức thời, chúng ta đang ở chỗ quái nào vậy? Có phải tôi cũng có năng lực dịch chuyển tức thời? Tôi há hốc mồm, y bật cười vì vẻ mặt của tôi cho đến khi người đàn ông đội mũ liếm má cô ấy. Rồi cả hai chúng tôi ngồi im phăng phắc. Dừng lại đi, hai người có nghĩ là hành động đó rất bất lịch sự đối với một cô gái mới gặp không? Anh chàng đeo kính nói. Nhưng tôi không thể ngăn mình nếm thử thứ gì đó ngon đến thế, phải không Kanato? Ừ, anh tóc tím nói, nghiêng đầu và mỉm cười đáng sợ với tôi. Bỏ đi, bổn thiếu gia nhìn thấy chúng đầu tiên nên chúng thuộc về ta. Azato trừng mắt nhìn hai chàng trai còn lại.